Người đàn ông này phóng xe trên đường nhanh như đang đua với tử thần thì bất ngờ nhận được cuộc gọi từ người anh em chí cốt của mình. Vừa nghe tin có một băng nhóm lớn chuẩn bị tẩu thoát ở bến cảng, cả hai lập tức lao xe điên cuồng bên ngoài cho kịp tới nơi. Ngay khi chiếc phà chuẩn bị rời bến, Wang Ho không hề chần chừ mà một mình xông thẳng lên bong tàu. Đám giang hồ còn chưa kịp phản ứng đã bị anh đánh cho người ngã la liệt. Sau một hồi hỗn chiến, Wang Ho nhanh tay cướp được chiếc túi mà bọn chúng định mang theo bỏ trốn. Thế rồi anh nghênh ngang bước xuống phà như không có chuyện gì xảy ra. Tae-ju vừa chạy tới đã lập tức đòi mang chiếc túi về để tự nhận công lao với cấp trên. Nhưng Wang Ho nào chịu nhường miếng ngon cho người khác. Anh thẳng tay cho Tae-ju ăn vài cú đánh đau điếng. Bị cướp mất cơ hội lập công, Tae-ju nổi điên rút dao định xử lý Wang Ho ngay tại chỗ. May mà phản xạ của Wang Ho đủ nhanh. Anh chộp lấy cổ tay đối phương rồi quay ngược con dao lại, tiện thể cho Tae-ju thêm một trận nhớ đời. Sau vụ đó, Wang Ho phải tới bệnh viện xử lý vết thương trên tay do bị dao rạch trúng. Thế nhưng đúng lúc bác sĩ chuẩn bị khâu lại thì ông chủ bất ngờ gọi điện bắt anh quay về ngay lập tức. Wang Ho định mặc kệ vết thương để rời đi, nhưng nữ bác sĩ phụ trách nhất quyết giữ anh lại. Do anh cứ liên tục thúc giục nên cô bác sĩ xinh đẹp trực tiếp khâu luôn mà chẳng thèm dùng gia vị gây tê. Khuôn mặt Wang Ho méo sệch vì đau. Vậy mà khi được hỏi có ổn không, anh vẫn cố tỏ ra lạnh lùng. Sau khi quay về, Wang Ho giao chiếc túi cho ông chủ. Nhờ vậy mà địa vị của anh trong tổ chức cũng tăng lên đáng kể. Không chỉ được trọng dụng hơn, anh còn được giao thêm đàn em để phụ trách dự án Marina Resort. Sáng hôm sau, Wang Ho dẫn theo 2 tên đàn em ra khu chợ cá kiểm tra tình hình thì bất ngờ chú ý tới một bà bán cá kỳ quái. Thoáng nhìn qua váy bà ta, anh bỗng thấy ló ra thứ gì đó giống hệt một cái đuôi cá. Tưởng mình hoa mắt, Wang Ho lập tức kéo váy bà thím lên để nhìn cho rõ rồi ngay lập tức nhận về một tràng chửi xối xả giữa chợ. 2 tên đàn em đứng bên cạnh cũng ngơ ngác không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Nhưng Wang Ho lúc ấy lại chẳng còn tâm trí để ý đến họ nữa. Bởi trong đầu anh bắt đầu vang lên giọng nói lạ như có ai đó đang thì thầm không ngừng. Bị âm thanh ấy dẫn dắt, Wang Ho chậm rãi bước đến trước một bể cá trong góc chợ. Thế rồi anh đứng hình khi nhận ra giọng nói kia lại phát ra từ một con cá môi chề đang nhìn mình chằm chằm. Con cá còn cười nhạo anh bằng cái giọng the thé khó nghe khiến sống lưng Wang Ho lạnh toát. Ngay khoảnh khắc ấy, trước mắt anh bỗng xuất hiện ảo giác kỳ dị. Một bà đồng mặc đồ trắng từ từ bước ra giữa màn sương mờ ảo rồi đưa cho anh một chiếc chuông cổ quái. Khi tay vừa chạm vào chiếc chuông ấy, Wang Ho lập tức trợn mắt rồi ngã gục xuống đất bất tỉnh giữa khu chợ đông người. Vốn là kiểu người chỉ tin vào nắm đấm chứ chẳng bao giờ tin thần thánh ma quỷ, Wang Ho quyết định đến bệnh viện kiểm tra xem đầu óc mình có gặp vấn đề gì không. Khi bước vào phòng khám của nữ bác sĩ Mi Suk, anh lập tức nghe được một tin động trời. Mi Suk nghiêm túc nói rằng tình trạng tim của anh cực kỳ nguy hiểm. Trái tim nhỏ hơn người bình thường nên bất cứ lúc nào cũng có thể đột tử. Nghe xong, gã xã hội đen luôn ngông nghênh ấy cuối cùng cũng tái mặt. Trong khoảnh khắc tưởng mình sắp xuống gặp tổ tiên, Wang Ho liền lấy hết can đảm thổ lộ tình cảm với Mi Suk. Thế nhưng vừa dứt lời, anh mới biết người có bệnh tim nghiêm trọng thật ra là ông chủ chứ không phải anh. Quá xấu hổ vì màn tỏ tình hụt, Wang Ho chẳng dám nhìn Mi Suk thêm giây nào mà quay đầu bỏ chạy. Nhưng chuỗi ngày yên ổn của anh vẫn chưa chịu quay lại. Trong lúc lái xe trên đường, hàng loạt giọng nói kỳ lạ tiếp tục vang lên trong đầu khiến anh chẳng thể tập trung nổi. Mải phân tâm, Wang Ho suýt nữa đã tông trúng một cô bé mặc áo vàng đang băng qua đường. May mắn là cô bé không bị thương. Trước khi rời đi, Wang Ho còn để lại số liên lạc như để chuộc lỗi. Liên tiếp gặp chuyện quái đản, cuối cùng anh cũng phải tìm đến bà đồng để hỏi cho ra nhẽ. Bà thầy Pháp vừa nhìn thấy anh đã khẳng định chắc nịch rằng Wang Ho sắp trở thành pháp sư được thần chọn. Nếu không chấp nhận nghi thức nhập đạo, mạng nhỏ của anh sớm muộn cũng tiêu đời. Nghe xong, Wang Ho lập tức bật dậy phản đối kịch liệt. Một gã giang hồ sống bằng dao kiếm như anh làm sao chấp nhận chuyện trở thành thầy Pháp được chứ? Thế nhưng đời không cho anh quyền lựa chọn. Trên đường lái xe trở về, chiếc xe của Wang Ho bất ngờ dừng ngay giữa đường ray tàu hỏa. Đúng lúc ấy, từ phía xa đoàn tàu lao tới với tốc độ khủng khiếp. Wang Ho điên cuồng khởi động xe nhưng chiếc xe vẫn bất động. Ngay khi anh tưởng mình sắp tan xác dưới bánh tàu thì động cơ bỗng nhiên nổ máy trở lại. Chưa kịp hoàn hồn, xe của anh tiếp tục đâm thẳng vào chiếc xe tải chở đầy thanh sắt phía trước. Thoát nạn trong gang tấc khiến Wang Ho cuối cùng cũng bắt đầu lung lay niềm tin vô thần của mình. Không còn cách nào khác, anh đành quay lại nhà bà thầy Pháp để làm lễ trừ tà. Trước nghi thức, Wang Ho bị bắt phải tắm rửa sạch sẽ để gột bỏ bụi trần. Trong lúc anh còn đang loay hoay trong nhà tắm, con gái bà thầy Pháp bất ngờ bước vào với ánh mắt đầy mờ ám. Cô ta còn chủ động kỳ cọ cho anh rồi bảo đó là cách mang lại may mắn trước nghi lễ. Tắm xong chưa kịp mặc đồ, Wang Ho tiếp tục bị kéo ra trang điểm. Bà thầy Pháp trực tiếp tô son kẻ mắt cho anh, sau đó ép mặc bộ đồ pháp sư trắng toát. Giữa ánh mắt bàn tán xung quanh, Wang Ho lúng túng bước vào lễ đàn như một tên tội phạm bị áp giải ra pháp trường. Nghi thức vừa bắt đầu, anh bị yêu cầu nhảy đồng theo tiếng trống vang vọng khắp nơi. Ban đầu Wang Ho chỉ múa may loạn xạ nhưng càng nhảy, cơ thể anh càng bị cuốn theo một nguồn năng lượng kỳ lạ. Dần dần từng động tác của anh trở nên mê hoặc hơn hẳn. Đến cuối nghi thức, Wang Ho bất ngờ lao khỏi lễ đàn rồi nhảy thẳng qua bức tường phía sau. Anh như bị ai đó điều khiển, dùng hết sức lật tung một tảng đá lớn rồi điên cuồng đào bới bên dưới. Không lâu sau, Wang Ho thật sự đào lên được một túi vải cũ kỹ bị giấu trong đất.
Bên trong túi là một chiếc hộp gỗ nhỏ. Khi mở chiếc hộp ấy ra, Wang Ho lập tức đứng hình. Nằm bên trong chính là chiếc chuông cổ quái giống hệt thứ anh từng nhìn thấy trong ảo giác trước đây. Ngày hôm sau, Wang Ho bắt đầu đảm nhiệm vai trò pháp sư của mình. Có rất nhiều người đến đây và có một người phụ nữ đến để hỏi con mình có đậu trong cuộc thi sát hạch hay không. Sau đó lại hỏi tại sao mẹ chồng của mình bị bệnh tim nhưng chưa đi. Cuối cùng anh cũng không thể trả lời được câu hỏi nào cả. Cảm thấy đã bị lừa nên người phụ nữ kia cùng những vị khách hàng khác đã đứng dậy ra về. Đã vậy còn kèm theo những lời chửi rủa không mấy thiện cảm. Lúc này lại có một cơn gió thổi đến khiến cho Wang Ho như lên đồng thật sự. Anh đã chửi người phụ nữ kia là kẻ dối trá. Chưa có chồng thì lấy đâu ra con cái. Chưa có chồng nên cô ta làm gì có mẹ chồng. Thì ra bà ta cũng là một bà đồng nhưng đã bị mất năng lực lúc 28 tuổi nên bây giờ đến đây để thử nghề của Wang Ho. Bị nói trúng tất cả nên người phụ nữ đã ngồi sụp xuống khóc lóc một cách đáng thương. Cũng kể từ đây mà tiếng tăm của Wang Ho cũng vang dội. Càng ngày càng có nhiều người đến tìm anh. Có người đến cầu tình duyên, cũng có người đến cầu tiền tài. Có người còn đến để hỏi anh về vấn đề tìm người. Đến cả phóng viên cũng đến để tìm anh xin phỏng vấn. Sợ bản thân bị lộ tẩy nên anh đã trùm một chiếc túi bóng lên mặt để che đi bản thân không để người ngoài phát hiện. Ngày hôm sau anh vẫn tiếp tục công việc của mình. Lên đồng quá nhiều làm anh cũng quên mất bản thân là xã hội đen. Vậy nên anh đã dùng tông giọng của một pháp sư để nghe điện thoại khi đàn em mình gọi đến. Thì ra hôm nay có một cuộc họp quan trọng ở xã đoàn nên Wang Ho đã tức tốc chạy đến. Đến nơi anh nhận ra bản thân mình tẩy trang chưa sạch nên đã lấy nước rửa kính của xe để lau vội lớp phấn nền dày cộm kia. Thấy hành động khó hiểu của đại ca mình mà những tên đàn em cũng không nói nên lời. Buổi tối hôm đó Wang Ho đã rủ anh cảnh sát Hoang đi ăn nhậu. Vì để anh ta không gây khó dễ trong việc làm ăn của Wang Ho. Kết quả là cả hai đã cãi nhau về vấn đề của bịch bánh gạo nên đã tức giận ra về. Thấy cô gái ngồi bàn bên cạnh khóc lóc, Wang Ho đã hỏi thăm cô ta có chuyện gì với cô ấy hay là có ai đó sắp ra đi. Nghe thấy hỏi mình nên cô gái ngừng khóc mà tỏ ánh mắt kinh ngạc. Buổi tối Wang Ho về nhà tắm rửa thì có một bàn tay nhéo anh một cái thật đau. Khi đi xung quanh ngôi nhà để điều tra tình hình, Wang Ho đã nhìn thấy cô gái ở quán nhậu lúc nãy. Anh nhận ra cô gái kia là một hồn ma bởi vì cô ta không hề có bóng khi nhìn vào gương. Wang Ho tức tốc chạy đến nhà bà pháp sư để hỏi rõ tình hình. Bà pháp sư cho biết chiếc chuông mà anh tìm ra đã cho anh một năng lực đặc biệt. Đó là thấy được các linh hồn. Để biết rõ hơn về điều này anh cần phải hỏi các linh hồn mà anh gặp được. Wang Ho đã đưa hồn ma của người phụ nữ kia đến một quán cà phê để nói chuyện. Thì ra cô ấy muốn Wang Ho chuyển lời tới người chồng của mình. Chỉ cần anh ấy giúp cô chuyển lời thì cô sẽ không bao giờ đến làm phiền Wang Ho nữa. Còn nếu anh không chịu giúp đỡ thì cô ta sẽ ám anh 24/24. Ám cả lúc ăn lúc tắm, thậm chí cả lúc ngủ cô cũng sẽ ám anh. Điều bất ngờ hơn chính là người chồng của ma nữ này lại chính là cảnh sát Hoang. Thấy vậy nên Wang Ho đã định quay lưng rời đi nhưng lại bị ma nữ kia ngăn lại. Thế rồi anh đã cãi nhau với ma nữ ngay trước cửa đồn cảnh sát. Wang Ho cũng không còn cách nào đành chuyển lời của cô ma nữ cho cảnh sát Hoang. Vậy mà anh lại bị cho là đồ thần kinh nên cảnh sát nhốt anh lại phòng thẩm vấn. Ở trong này Wang Ho cũng nói sự thật về ma nữ cho anh cảnh sát nghe. Mới đầu cảnh sát Hoang cũng không hề tin tưởng điều này vì vợ anh đã mất được 7 năm rồi. Nhưng sau khi Wang Ho đã kể về những tật xấu mà chỉ cô và cảnh sát Hoang biết, vậy nên cảnh sát Hoang đã bắt đầu tin tưởng điều điên rồ này. Sau đó cô nàng ma nữ đã nhập vào Wang Ho vào một bài hát kỷ niệm của hai người và nói chuyện với cảnh sát Hoang. Tới đây cảnh sát Hoang đã ôm lấy Wang Ho, người đang bị ma nữ nhập, khóc lấy khóc để. Cảnh tượng đam mỹ này cũng được camera giám sát quay lại không che. Ngày hôm sau lúc Wang Ho đang trên đường đến chỗ ông chủ của mình thì có một tá hồn ma vây quanh anh nhờ anh giúp đỡ. Những hồn ma này đều là do ma nữ kia tiết lộ tin tức nên mới biết được. Wang Ho đã chạy leo lên xe trốn thoát khỏi những hồn ma. Nhưng sự đời đâu có dễ nên làm sao trốn thoát được. Mấy hồn ma kia cũng leo lên xe đi cùng với Wang Ho đến bệnh viện. Wang Ho bây giờ đang chen chúc với hàng chục hồn ma ở phía sau nữa. Trong mắt tên đàn em thì Wang Ho đang như một mình làm trò con bò ở ghế sau. Đến bệnh viện thăm ông chủ của mình, Wang Ho lại gặp cô bé trong bộ đồ vàng mà anh đã xém tông phải. Anh đã đi theo cô bé mới biết được thì ra cô bé cũng là một linh hồn đang lang thang. Cô bé bị một tai nạn xe hơi. Mọi người đã bảo rằng cô bé đã ra đi nhưng mẹ của cô bé lại không cho là như vậy. Cô bé ấy cũng muốn nhờ Wang Ho chuyển lời đến mẹ của mình. Ai mà có ngờ mẹ của cô bé lại là cô bác sĩ Mi Suk mà Wang Ho đã thầm thương trộm nhớ bao lâu nay. Điều cô bé kia muốn nói với mẹ của mình rằng tất cả không phải lỗi của mẹ. Con chỉ không muốn mẹ phải mệt mỏi nữa. Chưa kịp giải thích gì thêm, Wang Ho đã bị cô bác sĩ đuổi ra ngoài. Đến tối cô bé lại dẫn Wang Ho về nhà của mình. Cô bé muốn lấy chiếc khăn quàng cổ mà cô bé tự đan trước khi bị tai nạn để bác sĩ Mi Suk tin tưởng hơn. Hai người đang lấy chiếc khăn thì xui xẻo làm sao khi bác sĩ Mi Suk quay về đúng lúc này. Wang Ho phải bỏ trốn lên phòng của cô bé rồi leo qua cửa sổ phòng bỏ chạy. Sáng hôm sau trong buổi chúc mừng sinh nhật của ông chủ, tên Teju hay ganh ghét với Wang Ho đã cho cả hội trường xem cảnh Wang Ho và cảnh sát Hoang đang ôm ấp trong phòng phỏng vấn.
Quá xấu hổ với cảnh tượng trước mắt, Wang Ho đã đứng dậy ra về. Nhưng ông chủ lại cho rằng anh ấy đã hy sinh bản thân mình cho công ty nên đã được biểu dương khen ngợi. Tên đàn em của Taeju đã đến nơi mà Wang Ho làm thầy pháp để cầu mong điều gì đó. Nhưng hắn loáng thoáng đã nghe được cái tên Wang Ho. Thế là tên đàn em đã đứng chờ ngoài cửa để quay lén được cảnh anh ấy xách túi đồ nghề thầy pháp của mình bước ra. Đàn em sau đó đã mời cô pháp sư trẻ cùng tên Taeju ra ngoài để xác thực việc Wang Ho làm thầy pháp. Biết được tin tức này, tên Taeju đã lên kế hoạch để Wang Ho phải bắt buộc làm lễ trong ngày lễ long trọng sắp tới ở công ty. Vì hắn muốn sẽ có chuyện gì đó xảy ra khi Wang Ho nhảy trên bục lúc làm lễ. Vì thế mà hắn đã mua chuộc hết tất cả thầy pháp ở khu vực lân cận để họ không thể nhận lời làm lễ được. Thế rồi cuối cùng ngày làm lễ cũng đến. Wang Ho phải chật vật đóng hai vai cùng lúc. Một vai là đại ca giang hồ, một vai là thầy pháp phải biểu diễn trên bục làm lễ. Anh chạy đi chạy lại phải thay 6-7 lớp quần áo, thật sự mệt đến sắp chịu không nổi nữa rồi. Trong lúc đang trang điểm, tên Taeju lúc này đã cho đàn em châm lửa đốt cháy căn lều mà Wang Ho đang ngồi. Lửa bốc lên càng lúc càng lớn khiến Wang Ho phải nhảy xuống sông để tránh lửa. Đến lúc này ông chủ lớn cũng biết được việc làm pháp sư của Wang Ho. Ông rất thất vọng nên đã quay người rời đi. Cô bác sĩ Mi Suk cũng đã thấy được cảnh tượng này. Trở về, Wang Ho đã đem đốt hết những bộ quần áo làm pháp sư đi. Nhưng bà pháp sư già đã nói với anh rằng đốt hết những thứ ấy đi cũng không thể nào chấm dứt được mối duyên phận giữa anh và nghề pháp sư này cả. Không quan tâm bà ta nói gì, Wang Ho cất bước bỏ đi mà không nói lời nào. Đang lúc uống rượu giải sầu, cô bé con của bác sĩ Mi Suk đã đến tìm anh nhờ giúp đỡ một lần nữa. Quá mức buồn bã vì sự nghiệp xã hội đen của mình đã chấm dứt, nên anh cũng đã đuổi cô bé đi và bảo rằng nếu thời gian đã hết thì cứ việc ra đi thanh thản. Về đến nhà mình, Wang Ho đã gặp được ông chủ lớn ở đây. Ông ta đã ra đi trong phòng tắm hơi vì bị tên Taeju làm cho tức giận đến ngỏm củ tỏi. Bây giờ đến tìm anh chỉ là một linh hồn với nguyện vọng cuối cùng, rằng ông ấy muốn ra đi trong một bộ dạng tử tế chứ không phải chỉ quấn mỗi chiếc khăn tắm như bây giờ. Wang Ho đã đưa thân thể của ông chủ về nhà, thay cho ông ta một bộ vest sang trọng, tóc tai chải chuốt gọn gàng. Nhận được lời cảm ơn của ông chủ thì Wang Ho cũng đã tỉnh mộng. Anh đã biết được nghĩa vụ thiêng liêng của mình là gì. Đó chính là việc giúp đỡ những linh hồn lang thang thực hiện được nguyện vọng cuối cùng của họ. Phía bên bệnh viện lúc này, cô bé cũng đang lên cơn nguy kịch, phải nhờ đến dụng cụ kích điện tim để cấp cứu. Trên đường đến nơi cô bé con của bác sĩ Mi Suk đang nằm, Wang Ho lại bị những tên đàn em của Taeju bắt lại. Chúng đưa anh đến một hồ bơi để xử lý anh. Đúng lúc tình thế hỗn loạn nhất, hai tên đàn em của Wang Ho cũng kịp thời xuất hiện để tiếp viện cho đại ca. Ngay tại khu bể bơi, một trận hỗn chiến lập tức bùng nổ. Hàng chục tên côn đồ cầm gậy bóng chày bao vây ba người họ từ mọi phía. Dù Wang Ho có lì đòn đến đâu thì ba người tay không cũng chẳng thể chống nổi cả đám đông hung hãn ấy. Chẳng mấy chốc cả ba đã bị đánh đến mức người đầy thương tích. Trong cơn tuyệt vọng, Wang Ho cố van xin Taeju cho mình đến bệnh viện. Bởi lúc này cô bé kia vẫn đang nằm giữa ranh giới sinh tử, chỉ mong có cơ hội được nói lời cuối cùng với mẹ. Thế nhưng Taeju chẳng hề động lòng. Hắn thẳng tay vụt cây gậy vào đầu Wang Ho như muốn kết thúc tất cả. Ngay khoảnh khắc ý thức dần chìm vào bóng tối, bên tai Wang Ho bất ngờ vang lên giọng nói quen thuộc của cô bé. Tiếng gọi ấy như kéo anh trở lại từ vực sâu. Khi Wang Ho mở mắt ra lần nữa, những linh hồn xung quanh bỗng đồng loạt xuất hiện. Chúng nhập vào cơ thể hai tên đàn em của anh cùng cô pháp sư trẻ đang bị Taeju khống chế làm con tin. Chỉ trong chớp mắt, cục diện hoàn toàn đảo chiều. Ba người lúc nãy còn bị đánh giờ lại lao vào phản công dữ dội. Đám đàn em của Taeju liên tục bị quật ngã trong sự hoảng loạn. Còn Wang Ho thì nhảy múa như đang lên đồng, mặc kệ những cây gậy liên tục nện xuống người mình. Anh chẳng khác nào kẻ mất trí bị ma ám, khiến ai nhìn thấy cũng phải khiếp vía. Cuối cùng Wang Ho tiến thẳng tới trước mặt Taeju rồi tung hai cái tát trời giáng khiến hắn ngã vật xuống bất tỉnh ngay tại chỗ. Không thèm nhìn lại, anh lập tức lao thẳng tới bệnh viện. Sau một hồi chạy khắp hành lang, Wang Ho cuối cùng cũng tìm được phòng bệnh của cô bé. Anh cố giải thích mọi chuyện với mọi người rằng linh hồn cô bé vẫn còn ở đây. Nhưng tất cả bác sĩ xung quanh đều nhìn anh bằng ánh mắt như nhìn người tâm thần. Ngay cả Mi Suk cũng không tin nổi những điều anh nói. Cho đến khi Wang Ho vô tình thốt ra câu cửa miệng quen thuộc của cô bé thì ánh mắt Mi Suk mới dần thay đổi. Cô bắt đầu tin rằng chuyện kỳ lạ này có thể là thật. Sau đó Wang Ho kể cho Mi Suk nghe toàn bộ những gì mình đã trải qua, đồng thời nói rằng cô bé lúc này vẫn đang đứng ngay trong căn phòng ấy. Điều cuối cùng cô bé mong muốn chỉ là được hát cho mẹ mình nghe một bài trước khi rời đi mãi mãi. Vừa dứt lời, linh hồn cô bé liền nhập vào cơ thể Wang Ho. Trong căn phòng bệnh yên tĩnh, giọng hát non nớt ấy từ từ vang lên. Mọi cảm xúc và nỗi nhớ mà cô bé dành cho mẹ mình đều được gửi gắm vào từng câu hát. Khoảnh khắc ấy thời gian như ngừng trôi. Người mẹ bật khóc nức nở rồi ôm chầm lấy Wang Ho như thể đang thật sự ôm lấy con gái mình lần cuối. Sau tất cả, hai mẹ con cuối cùng cũng có được một cuộc đoàn tụ ngắn ngủi nhưng trọn vẹn nhất. Thế nhưng mọi cuộc gặp gỡ rồi cũng phải đến lúc chia ly. Linh hồn cô bé dần tan biến, chỉ còn lại Mi Suk ôm lấy Wang Ho mà bật khóc không thành tiếng. Ở đoạn kết, Wang Ho ngồi lặng lẽ đan len rồi tranh thủ thả thính bác sĩ Mi Suk. Trong khi đó, phía ngoài cửa bệnh viện hàng loạt linh hồn vẫn đang xếp hàng dài chờ anh giúp đỡ.
Quả nhiên dù thế giới có hỗn loạn đến đâu thì chuyện yêu đương vẫn phải tranh thủ trước đã. Bộ phim ngày hôm nay đến đây là khép lại rồi. Cảm ơn quý cô chú anh chị em đã nán lại theo dõi đến phút cuối cùng. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye.